bên chim hòa ca trong nắng mới. Hoa bay đầu nghe sao hương sữa tràn ngây ngất, ta nghe trong lòng rộn ràng rất vui. Xuân cho màu xanh lá còn tim bình yên quá, vương xa người về quê đón Tết. Xin được cảm ơn quý vị hành khách đã cùng với chúng tôi, các thầy cô giáo và học sinh trường phổ thông quốc tế TIS trên chuyến bay TIS 2018. Hành trình của chúng tôi, quý vị. Bài hát vừa rồi, bài hát này cũng xin gửi đến quý vị lời chúc xuân đến quý vị, đến gia đình của quý vị. Một mùa xuân thật là an lành, hạnh phúc. Xin chúng ta cùng hát chung bài ca Như Ca Mùa Xuân. Xuân về mang bình an qua đây.